có lượt các chị lên gửi like đâu. Bây giờ cái này chỉ có ai nhìn đến like của em không. Mua thì đây các chị nhìn này, mặc lên không chân dài không? Có nghĩa là cái áo của nó đã là áo ngắn dài dài rồi đấy, nó che được vào đây quần của nó ngắn đấy. Không muốn ngắn thì kéo lên xuống, kéo lên tí nữa. Nói chung là cái là ngắn. Đấy, ôi chị bỏ rồi. Cái này cúc, mọi người cúc đóng nhá, em chưa đóng đâu. Này còn cúc đẹp xịn nữa. Điện thoại con top top này. Ủa, dây này xinh lắm ý. Dây này hết hàng rồi các chị ạ. Em nhập 15 set đi, người ta chỉ trả cho em 15 set. Để em bán người inbox rồi. Phải đợi thêm tầm 10 ngày nữa nó về thêm ý. Không đóng được, móng tay không thể đóng được. Đấy, đẹp lắm. Các chị đã nhìn thấy bao giờ chưa? Dây này, sao ạ? Em mặc lên trông rất là xinh và chân rất là dài, không có che được khuyết điểm của mình, che bụng khuyết điểm bụng này. Mọi người nhìn cái cúc của nó đây. Đấy, nói chung là đẹp, mọi người lấy đi ạ. Đồ của em mọi người mua, đồ gì của em mọi người chỉ có ngon lên thôi, chắc chắn luôn là tại vì là mọi người cứ mặc theo em đi, mọi người nhìn em như nào mọi người cứ mặc lên nhé. Riêng gì em không nói chứ đồ của em có mua là các bác cứ mua cho em nhá, về chồng mê cùng chiều mà không mê cùng chiều thì mình tự mê tự chiều mình thôi. Ôi không thể đóng nổi luôn, chắc chắn là sẽ đẹp. Này, đóng. Cái vì là cái này em tự tin là chắc chắn là em chỉ lên clip thôi. Like thì có thể là ngày này ngày kia tiết kiệm mà tiếp cận được người này người nọ, hôm thì tiếp cận được nhiều khách, hôm thì ít ý. Nhưng mà video thì chắc chắn là các những cái này chắc chắn lên xu hướng rồi. Kiểu gì cũng lên xu hướng. Triệu view thì chưa có nhưng mà trăm view kiểu gì cũng có nhé mọi người nhé. Triệu view thì chưa có nhưng mà 200 đến 300 view thì 200 đến 300 nghìn lượt view kiểu gì cũng có, kiểu gì cũng hết ạ. Cái dây nó đẹp như này các chị có công nhận không? Đắt đấy, không rẻ đâu ạ, dây 480 nghìn đấy. Dây xịn lắm đấy. Lụa nhá mọi người nhá. Em vừa đóng một cúc đấy các chị. Không có mút ngược đâu ạ. Dây từ 43 cân đổ lên đến 58. 43 cân đến 58 cân. Nếu mà mông các chị vừa phải, ví dụ như mông 98 quay lại thì các chị đến 60 cân vẫn vừa nhá. Ôi, đồ của em thì vừa luôn đấy. Muốn dễ thương em có thể mặc cho các chị dễ thương. Còn thỉnh thoảng các chị muốn nghiêm túc, các chị sẽ mặc đồ nghiêm túc pyjama. Còn muốn sexy thì các chị phải gặp em nha, mặc cái gì cũng sẽ đẹp hết ạ. Trời ơi, trời mưa, trời buồn, trời đổ cơn mưa. Em buồn, em ngủ từ trưa đến chiều đây. Chị nhìn bạn này này. Áo quần là quần thô, áo là chất thô cotton mà con rất là đẹp luôn. Lỗi và mình mát lắm. Đây mọi người. Quần dài áo ngắn tay em chưa có mẫu mới ra để mời chị đâu. Đây cái này mọi người, ba lỗ Kitty, ôi đẹp chưa? Trời ơi, con 48 cân, 65 cân nhá. Quá đẹp, tại quần áo này nó hơi dấu quần nhưng mặc lên nó sẽ bị yêu. Em rất là sợ nhập về cái áo phông ngắn đẹp kia, em rất khó bán. Kiểu phông bé bé ôm không bán được đâu mọi người. Các bạn người bé, các bạn lại không hay mặc ba lỗ, các chị đúng không ạ? Ba lỗ mà các bạn người bé thì không hay mặc, các bạn ấy hay mặc kiểu cổ tay ấy. Còn các chị mà người đậm thì hay mặc ba lỗ. Thế nên ba lỗ mà nhập phải phông bé thì đúng đấy. Cái mã này rất là rẻ và ngon nhá, 395 nghìn ạ. Đây là bán rẻ nhá mọi người nhá, 450 và để 395.
ba lỗ kitty trắng này, ba lỗ thỏ trắng 395.000 luôn ạ. Ba lỗ thỏ trắng là từ 45 cân đã mặc được, 45 cân đến 65 cân thôi. Từ nãy đến giờ tỏ bị đấy, đẹp lắm nhá. 45 cân là mặc hơi rộng đây, 47 cân nhỉ, 47 cân đến 65 cân nhé. Quá đẹp, xuất sắc. Áo là chất thun và quần thun cotton, và quần sẽ là chất thô. 395. Kitty hay thỏ đều ok nhá, thỏ thì bán suốt, Kitty là một mối. Thỏ bán suốt rồi. Xinh 465 các chị ơi. Một chiếc váy chắc các chị sẽ rất là, có nghĩa là những cái váy sơ mi em cũng có những cái dáng ốm và hình như mọi người, nhưng mà những cái mã như thế này các chị nhá. Bộ mặc còn nhá, bộ mặc là vừa mới lên xong, bộ mặc là 4.8 nhá. Bộ mặc là ngon, nghẻ trông lạ mắt nữa, rất là hiếm gặp luôn cái mã như này. Mọi người về mọi người sờ chất để mọi người mặc dâu, mọi người nhận hàng, mọi người dâu form đây là mọi người đã thích rồi, chắc chắn là các chị mặc lên sẽ đẹp. Cái nghĩa là quan trọng mua hàng rất là quan trọng là form đẹp. Các chị phải có nhiều mẫu người ta may lại ý, các chị nhìn thoáng qua trông rất là giống nhau, nhưng khi các chị mặc lên ý nó khác một trời một vực luôn ý. Em không nói đến đồ ngủ nhá, nói đến cả quần áo các chị mặc hàng ngày đi chơi rồi, đồ thể thao rồi các chị lại bên các chị chỉ có váy này thôi. Giữa đát Adidas Out là người ta làm với cả đát xuất để các chị mặc lên các chị đã form khác nhau rồi đúng không? Huống gì là hàng đắt và hàng rẻ đấy. Nhưng mà nhu cầu với cả kinh tế của mình ở tầm nào mình sẽ mua tầm đó, chứ không phải tự dưng để mình không tiền, mình cứ thích form đẹp mua đắt, mua 2 triệu hoặc là 1,9 triệu một cái áo mà kinh tế của mình lại một tháng làm được 5 triệu thôi các chị nhá. Đấy, nó lại tùy thuộc vào là kinh tế của mỗi người nữa, chứ thích form đẹp thì ai đều thích, nó phụ thuộc kinh tế nữa. Cái váy này rất là đẹp mọi người, 465 một cái nhá mọi người nhá, 465. Mã này ghi cho em, mã này là cái gì nhỉ, mã này ghi cho váy hồng cổ nhọn nhá, rất là xinh, free size nhá, váy hồng cổ nhọn 465. Và một loạt váy sơ mi, váy này là 395.000 ạ. Muốn đẹp này thì muốn của em chỉ mặc đắt lắm Nguyễn Hằng. Cái đi cho em mã này là váy kitty trắng của em nhá mọi người ơi, váy không, váy kitty sắc màu của em nhá, xinh không? 395.000, cái này là hôm nay về một loạt sơ mi đấy, 395.000 nhá. Cái này cho em là váy kitty sắc màu 395.000 ạ. Váy kitty sắc màu 395. Váy Dior kem nhá mọi người, đây là màu trắng kem đấy, váy Dior kem 395.000. Đợi em kéo cái này sang đây một chút. Váy siêu siêu đẹp 395, váy sơ mi free size, bà nào mặc lên giống nhau. Váy Thiên Nga hồng 395. Đây đây là váy Thiên Nga hồng 395.000. Ôi đẹp quá. Những cái váy này là giá 450 và bây giờ nó đang được sale đấy mọi người, nên là các chị nào cần mua sơ mi thì lấy nhá, giá rất là êm luôn. Váy Thiên Nga hồng này đây là giá được sale 395 mà bình thường là 470. Em cứ dơ trước nhá, tại vì làm váy sơ mi đây mọi người, cái này váy khỏe của cherry à, cherry trắng, váy cherry trắng này đẹp không? Lụa mềm mướt luôn đấy, 45 cân thì 65 cân hay 68 hay bầu bí 70 cân thì vẫn vừa đấy. Váy này váy còn cà chua phải không? Cà chua hồng xinh quá nhở, 395. Mua lấy luôn 2 cái về mặc mùa hè cho mát. Váy Thiên Nga này nhá. Cái này xem là váy Thiên Nga kem, cái này là màu hồng be thì phải váy Thiên Nga be nhỉ. Váy Thiên Nga kem cũng được. Mọi người nào có cườm nữa, có đá tiền như thế này thì Thiên Nga. Thiếu mỗi khách thật, chứ còn bây giờ các chị tìm đâu ra được shop đồ nó nhiều mẫu mã như thế này. Mỗi khách nó có phải tự giác nó kèm. Khách làm vào hỏi giá không đi ra, không buồn hỏi giá. Hỏi giá không đi ra, không buồn báo giá nữa rồi đấy. Biết là báo cũng không mua ấy. Báo cũng không mua nữa đấy, cho khách tò mò. Thiên Nga hồng chị Trần Châu chuyển khoản cọc nhá chị nhá. Báo cũng không mua nên là cho tò mò các chị ạ. Thế xong một đứa nó đang nghĩ là mẹ này nó ế là đúng rồi. Đấy, hỏi giá không trả lời đấy. Mà ai nghĩ cho em là
Váy trắng ren lưng nhá mọi người nhá. Cái này trên là váy trắng ren lưng 3.5 à. Váy này rất là xinh và kiểu sexy, mọi người hiểu ý em không ạ? Váy sơ mi nhưng mặc lên rất là sexy. Còn một cái hình khác thì mặc lên trông kiểu vừa mát không phải vừa cute ấy các chị nhá. Mấy cái ông này nhá, ngắm thì ngắm nhưng nhắn tin cho tôi ít thôi nhá. Đến lúc mà tôi chặn nó không có đấy mà ngắm đâu. Mấy ông ạ, đầu like là nhiều ông lắm. Mấy ông tiếng Tây tiếng Tàu thì mấy ông không hiểu tôi nói gì đâu, nhưng mà Việt nhá. Ngắm thì cứ ngắm thôi, quý nhau thì ngắm nhau vậy. Tôi còn nhắn tin nhiều là bị chặn nhá, mấy ông cứ suốt ngày nhắn tin cho tôi. Chỗ buôn bán